Hà Trinh xin chào quý vị khán giả, những người bạn đồng hành thân thương của chương trình Dược Sĩ Tiến Beauty Show. Và đã nhắc tới sắc đẹp thì chúng ta cần nhắc đến sự khỏe nữa. Vậy thì để khỏe chúng ta cần phải được trang bị những kiến thức đầy đủ và chính xác từ những chuyên môn, chuyên gia. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chia sẻ cùng Dược Sĩ Tiến nhé. Xin chào Dược Sĩ Tiến. Xin chào Hà Trinh, xin chào tất cả quý vị khán giả thân yêu của Dược Sĩ Tiến Beauty Show. Và những số trước thì chúng ta đã bàn rất nhiều về mụn nè, sẹo nè. Còn số này thì Trinh nghĩ là mình đã chọn một cái location địa điểm khá là nắng. Rất là thích hợp để chúng ta nói về một vấn đề mà chị em cũng rất là sợ. Không phải là sợ nắng mà là sợ nám. Có phải là nắng gây ra nám? Và nám cũng chính là tàn nhang. Điều đó nó đúng không ạ? Nói về nám thì nám da là một cái từ chung chung mà mọi người thường hay nhắc về những cái tình trạng là có những cái vết đen trên mặt thôi. Chứ thật ra là nám là một cái dạng rối loạn tăng sắc tố mà nó có rất là nhiều những cái dạng khác nhau. Thì trong cái Dược Sĩ Tiến Beauty Show, cái talk lần này thì anh muốn đề cập tới hai cái tình trạng rối loạn sắc tố rất là phổ biến. Đó là nám chân sâu và tàn nhang. Bởi vì nó có ở cả những người trẻ tuổi, có cả những người lớn tuổi và rất dễ bị nhầm lẫn. Mà nhầm lẫn hai cái vấn đề này thì lại gây ra rất là nhiều những cái tai hại lớn đối với làn da của mình. Dạ, cụ thể là tai hại như thế nào nếu chúng ta không phân biệt được cái nào là tàn nhang, cái nào là nám chân sâu ạ? Tàn nhang và nám chân sâu đều là những cái rối loạn sắc tố dạng đốm. Cứ nghĩa là người ta cứ thấy có cái đốm gì màu đen đen nâu nâu trên mặt thì người ta nói đó là tàn nhang. Nhưng mà thực ra không phải, bởi vì đôi khi có những trường hợp đó là nám chân sâu, mà cái cách trị liệu giữa nám chân sâu và tàn nhang thì nó hoàn toàn khác nhau. Ví dụ như đối với tàn nhang mình có thể sử dụng những cái phương thức điều trị bóc tách bề mặt từ những cái công nghệ rất đơn giản như là mua một cái ống axit 5.000 ngoài chợ thôi, cũng có thể chấm lên rồi xong vài bữa nó đóng mài đóng vảy xong nó rớt ra là rụng mất cái tàn nhang cũng được. Hoặc là cái phương pháp sử dụng máy đốt điện, một số cái laser cắt đốt cũng có thể sử dụng được, hoặc là laser công nghệ cao cũng có thể làm được. Có nghĩa là đối với điều trị tàn nhang thì tương đối dễ dàng. Tuy nhiên là ngay cả khi chúng ta sử dụng những phương pháp đơn giản đó thì cũng đòi hỏi một cái kỹ thuật và cái tay nghề tương đối tốt để không có để lại cái sẹo lõm trên da. Nhưng ngược lại, nếu như đối với nám chân sâu mà chúng ta cứ lầm tưởng là tàn nhang và chúng ta lại sử dụng những phương pháp trị liệu của tàn nhang để điều trị cho nám chân sâu, ví dụ như chúng ta dùng máy đốt điện chúng ta đốt, hoặc là chúng ta dùng axit chúng ta chấm như thế, thì sẽ vô tình làm cho cái vết nám chân sâu đó nó sẽ dễ dàng tạo sẹo, có thể là sẹo lõm, có thể là sẹo lòi, hay thậm chí là một cái vết tăng sắc tố nó thâm và nó đen hơn rất nhiều so với ban đầu. Nếu như thế thì tàn nhang sẽ dễ trị hơn nhiều so với nám chân sâu. Cụ thể nám chân sâu có rất nhiều người đã đi bắn laser hơn 10 liệu trình, thậm chí là cứ tái đi tái lại và nó vẫn không có thuyên giảm bao nhiêu. Thế thì tại sao lại có những cái nguyên do đó ạ? Nói về cái này thì phải nói về cái sang thương của tàn nhang và nám chân sâu nó khác nhau. Tàn nhang nó là một cái sang thương rất là nông ngoài bề mặt thôi. Có nghĩa là mình nhìn thấy nó màu nâu nhưng mà thực chất nó chỉ là một cái lớp sắc tố mỏng ở trên bề mặt da, ở lớp biểu bì bên ngoài. Cho nên chỉ cần bong chóc cái lớp bên ngoài đó ra, bong chóc mất cái lớp sắc tố đó ra thì cái da nó sẽ trắng trở lại và cái vết tàn nhang nó sẽ mất đi. Và điều trị tàn nhang rất là nhanh chóng, nhiều khi chỉ cần 1, 2 hoặc tối đa 3 tới 4 buổi thôi là có thể sạch sẽ được tàn nhang 80-90%, thậm chí là 100% rồi. Đó là ưu điểm của tàn nhang, có nghĩa là phương pháp điều trị rất đơn giản. Rồi cái thời gian trị liệu cần thiết để nó đạt cái hiệu quả cao thì cái thời gian đòi hỏi của nó cũng rất là ngắn, chỉ vài buổi là xong. Nhưng mà cái nhược điểm của tàn nhang đó là gì? Đối với những cái người mà có cơ địa bị tàn nhang, nghĩa là cái cơ địa của họ dễ dàng bị bắt nắng, dễ dàng bị bắt tia UV hơn với bình thường. Cho nên điều trị tàn nhang xong nó sẽ không thể nào hết vĩnh viễn được, mà có thể 1 năm, 2 năm, 3 năm, 5 năm gì đấy nó sẽ bị tái trở lại. Thì cái việc mà tàn nhang nó tái trở lại nhiều hay ít và sau bao lâu nó sẽ tái tàn nhang trở lại thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái chế độ mà chúng ta giữ nắng. Bởi vì như Tiến nói từ ban đầu thì cái việc mà chúng ta bị tàn nhang nó phụ thuộc rất nhiều vào cái cơ địa của chúng ta dễ dàng bị bắt nắng, bắt tia UV hơn so với người bình thường. Cho nên là cũng với một cái tình trạng tàn nhang như thế, chúng ta điều trị có thể là 1 buổi nó hết tàn nhang đi. Nhưng mà nếu chúng ta giữ nắng không kỹ thì có thể 1 tháng, 2 tháng sau chúng ta sẽ bị lại tàn nhang y chang như lúc đầu, hay thậm chí có thể nhiều hơn xưa. Và những cái người bị tàn nhang họ còn nhận thấy một cái đặc điểm nữa là khi mà họ ra nắng nhiều thì có vẻ tàn nhang nó nhiều hơn và nó đậm hơn. Nhưng vào những cái ngày mùa đông, thời tiết mát mẻ hoặc là ít nắng, hoặc là họ ít ra nắng, ít tiếp xúc với tia UV thì tự nhiên họ có cảm giác rằng là những cái tàn nhang nó cũng sẽ mờ đi. Cho nên cái điều đó chứng minh một cái sự thật rất là rõ ràng về tàn nhang, đó là gì? Tàn nhang nó sẽ nổi ít hay nổi nhiều, đậm hay nhạt, tái lại hay không, bao lâu thì tái lại phụ thuộc rất nhiều vào cái chế độ chúng ta giữ gìn sau khi chúng ta trị liệu. Cho nên là bắt buộc đối với những cái bạn mà có cơ địa mà bị tàn nhang là các bạn sau khi trị liệu xong, hoặc là cho dù các bạn chưa có điều kiện trị liệu thì các bạn phải tránh nắng, có nghĩa là các bạn hạn chế ra nắng, hạn chế tiếp xúc với tia UV nè. Cái thứ hai là các bạn phải chống nắng, bao gồm cả trang phục chống nắng, bao gồm cả kem chống nắng và thậm chí bao gồm cả chống nắng nội sinh. Và một cái điểm lưu ý rất là quan trọng đối với những cái bạn bị tàn nhang là các bạn sẽ hạn chế sử dụng các mỹ phẩm làm trắng. Bởi vì Trinh biết là hầu hết các mỹ phẩm làm trắng nó sẽ chứa các hoạt chất gì? Thứ nhất là tẩy nhẹ trên bề mặt nè,
Thứ hai là ức chế cái việc hình thành sắc tố. Nhưng mà vô tình khi mà chúng ta sử dụng các mỹ phẩm làm trắng đó, da chúng ta sẽ dễ bị bắt nắng hơn so với bình thường. Mà cơ địa của những người bị tàn nhang là cơ địa đã dễ bắt nắng rồi, mà chúng ta còn tiếp tục sử dụng những cái chế phẩm gây cho da chúng ta dễ bắt nắng nữa, thì cái nguy cơ tàn nhang nó nổi nhiều hơn, nó sẽ cao, và tàn nhang nó quay trở lại cũng sẽ dễ dàng hơn. Cái vấn đề đặt ra mấu chốt trong cái việc mà chúng ta phân biệt giữa tàn nhang và nám chân sâu đó là gì? Chúng ta nhìn bằng mắt thường chúng ta vẫn biết được đâu là tàn nhang, đâu là nám chân sâu. Nhưng mà rất là tiếc rằng là nhiều người không được đào tạo bài bản, hoặc là chính các bạn khách hàng á, các bạn không biết được, các bạn cứ lầm tưởng các bạn là tàn nhang và dẫn tới cái việc đó. Khi các bạn tưởng các bạn là tàn nhang, các bạn lại lên mạng, các bạn xem những cái lời khuyên về điều trị tàn nhang, nhưng mà các bạn lại sai lầm từ đầu trong cái việc nhận định, bởi vì các bạn bị nám chân sâu. Cho nên là có rất là nhiều những cái bạn gửi câu hỏi về cho Tiến, rồi hỏi rằng là anh ơi, em bị tàn nhang như vậy thì điều trị bao lâu khỏi, điều trị có tốn tiền không, và điều trị có hết hoàn toàn hay không? Thì thực sự là Tiến rất khó trả lời những câu hỏi này. Và cái câu đầu tiên Tiến trả lời cho các bạn đó là nếu như em thật sự bị tàn nhang thì điều trị nó sẽ rất là đơn giản, chỉ 1-2 buổi là khỏi. Và có thể đạt được cái hiệu quả tới 80-90%. Tuy nhiên anh rất cần phải xem cái tình trạng thực tế trên da của em để biết chắc rằng em có phải bị tàn nhang hay không. Bởi vì có rất là nhiều người nhầm lẫn giữa nám chân sâu và tàn nhang. Nếu như tàn nhang chỉ cần 1-2 buổi là chúng ta có thể điều trị khỏi, thì nám chân sâu thực tế của nó lại hoàn toàn trái ngược. Tàn nhang 1-2 buổi có thể chữa khỏi được, nhưng nám chân sâu thì cần có thể 10 buổi, 12 buổi, 15 buổi hay thậm chí là 20 buổi, tùy thuộc theo là cái số lượng nám chân sâu của mình nhiều hay ít nè, cái chân nó sâu hay nông nè, rồi cái sắc tố của nó đậm hay nhạt nữa. Và cái phương thức điều trị của chúng ta là sử dụng phương thức gì để điều trị, nó sẽ quyết định cái thời gian trị liệu của chúng ta nó sẽ là như thế nào. Cho nên là bao giờ cũng vậy, đối với những cái câu hỏi như thế thì Tiến sẽ cần phải làm rõ và cần phải xem da của khách hàng, của bệnh nhân để biết được chính xác là cái vấn đề của bạn là cái gì. Rồi sau đó mới tư vấn tới phương pháp trị liệu. Bởi vì khi chúng ta nhận định đúng vấn đề thì chúng ta mới có thể trị liệu đúng được. Và chỉ khi nào chúng ta sử dụng phương pháp trị liệu đúng thì nám chân sâu mới có thể khỏi. Giống như từ đầu Trinh cũng có nói là tại sao Trinh có rất là nhiều người bạn cũng đi điều trị nám chân sâu rồi mà sao 5-7 buổi, 10 buổi vẫn chưa thấy thuyên giảm gì cả. Thì cái vấn đề ở đây là gì? Thứ nhất, đối với nám chân sâu chúng ta cần phải quan tâm đó là cái phương thức điều trị chúng ta sẽ không có xâm lấn, không có bóc tách và không có tổn thương như là tàn nhang được. Bởi vì càng làm tổn thương đối với nám chân sâu thì cái vấn đề tăng sắc tố nó sẽ càng nhiều và cái da sẽ càng sạm hơn và cái vết nám nó sẽ càng đen nhiều hơn. Cho nên bắt buộc đối với những cái trường hợp nám chân sâu thì chúng ta sẽ cần phải điều trị bằng cái laser toning. Laser toning là gì? Đó là một cái hình thức laser không có xâm lấn. Nếu như trước đây cứ nói tới laser mọi người sẽ nghĩ tới nó là một cái gì đó rất là khủng khiếp, rất là tổn thương, rất là bong lột, tổn thương này nọ, người nghỉ dưỡng rất là nhiều. Thì gần đây trong những cái năm mà 2017, 2018, 2019 á, là cái công nghệ càng ngày càng phát triển, người ta phát minh ra được những cái loại laser không có xâm lấn, không có bóc tách gì cả mà người ta gọi là laser toning. Thì cái cơ chế khoa học của laser toning đó là gì? Họ sử dụng một cái bước sóng mà có thể chiếu xuyên qua da và không bị tổn thương gì da mình cả, mà sẽ được hấp thu chọn lọc bởi cái sắc tố. Nói một cách ngắn gọn là gì? Khi chúng ta chiếu cái laser vào da thì chỉ có cái hạt sắc tố nó hấp thu thôi, còn da lành nó hoàn toàn không hấp thu gì cả. Cho nên là chúng ta có thể điều trị mà hoàn toàn không gây tổn thương cho da lành. Thì cái hạt sắc tố nó sẽ hấp thu năng lượng tia laser, nó chuyển hóa cái năng lượng ánh sáng thành năng lượng nhiệt, và cái nhiệt lượng đó sẽ quay trở lại đốt cháy cái hạt sắc tố đi và phá vỡ hạt sắc tố. Rồi sau khi mà cái hạt sắc tố bị phá vỡ thành những cái mảnh nhỏ thì cái đại thực bào và các con bạch cầu trong cơ thể của mình sẽ đến ăn những cái mảnh vụn đó và đào thải ra ngoài. Cho nên là chúng ta có thể xóa được cái sắc tố mà không cần thông qua quá trình bong chóc. Nếu như nhiều người cứ nghĩ rằng là điều trị nám trước đây là cứ phải bong da, lột da ra thì mới hết vết nám được, thì với cái công nghệ của laser toning, Trinh sẽ thấy là da mình hoàn toàn không tổn thương gì cả, không bị bong chóc, bong lột gì cả, và làm xong hôm nay ngày mai có thể đi làm được liền, và thậm chí làm xong buổi sáng buổi chiều có thể đi event tiệc tùng được liền mà hoàn toàn không tổn thương gì cả. Nhưng vết nám cứ càng ngày càng mờ dần, bởi vì chúng ta điều trị nám và đào thải sắc tố theo cơ chế bên trong, nghĩa là nó vỡ ra và được đào thải theo đường bên trong, chứ không phải là lột da để đào thải nó theo con đường bong chóc bên ngoài. Và chính vì cái điều này nó mang lại một cái ưu điểm rất là lớn, đó là gì? Đó là khi mà chúng ta điều trị mà không tổn thương, không bong chóc á, thì làn da chúng ta sẽ không bị yếu đi. Và cho dù chúng ta có tiếp xúc với nắng thì chúng ta cũng không bị tăng cái nguy cơ bắt nắng so với bình thường. Tất nhiên đối với những người cho dù có bị nám hay không thì mình cũng phải tránh nắng rồi. Nhưng mà với những người đang điều trị nám mà da của họ lại càng bị bắt nắng nhiều hơn bình thường thì cái điều đó nó sẽ gây ra rất là nhiều khó khăn. Thì với cái phương thức điều trị laser không tổn thương này có thể phá vỡ được cái hạt sắc tố mà không gây bắt nắng cho da nhiều hơn so với bình thường đâu. Thì đó là một cái ưu điểm. Thì khi mà chúng ta sử dụng điều trị laser toning trên những cái việc nám chân sâu này á, thì nó đòi hỏi là gì? Đòi hỏi là chúng ta phải kiên trì làm nhiều buổi, bởi vì mỗi một buổi chúng ta chỉ phá vỡ được một số cái hạt sắc tố nhất định thôi. Cho nên là nám chân sâu càng đậm, càng dày thì chúng ta sẽ càng cần nhiều buổi hơn. Nhưng mà cái ưu điểm của nám chân sâu đó là gì? Đó là sẽ không có tái lại.
Nó không phải như tàn nhang đâu, tàn nhang mình có thể điều trị rất nhanh nhưng mà cũng rất dễ tái lại nếu chúng ta tiếp xúc với nắng. Nhưng mà ngược lại với nám chân sâu á, lỡ như mình có đi giăng nắng một tí, nó cũng không có tái lại nhanh như tàn nhang hay là nám mảng. Nhưng mà tất nhiên mình phải hiểu một điều rằng là điều trị nám chân sâu rồi mình vẫn phải giữ nắng cho kỹ, bởi vì mình điều trị nám chân sâu xong mà chúng ta không giữ nắng kỹ, có thể chúng ta sẽ bị nám mảng hoặc bị tàn nhang hay bị bất kỳ một cái vấn đề về lão hóa hay rối loạn sắc tố nào đó khác. Đấy, thì cái nám chân sâu nó có được cái ưu điểm đó. Thì cái quá trình điều trị nám chân sâu á, nó cần cái sự nhẹ nhàng và cái sự kiên trì. Cho nên là một khi mà chúng ta đã xác định được là vấn đề của mình là nám chân sâu thì đặc biệt là chúng ta không thể gấp. Bởi vì Trinh biết ở trên mạng hổm rày có rất là nhiều những cái phương thức điều trị nám chân sâu khác nhau. Nào là lấy máy đốt điện đốt, nào là lấy laser cắt đốt để đốt. Thì cái hình người ta đăng lên thì Tiến thấy là nó lõm thành những cái sẹo lõm rất là to. Nám chân sâu vẫn hết, nhưng mà ở ngay vị trí mỗi cái nốt nám á là một cái vết sẹo lõm xuống như là một cái búp sen vậy đó. Cho nên là trên mặt mà có nhiều cái nám chân sâu thì tự nhiên sau khi điều trị xong có rất nhiều cái lỗ như là cái búp sen vậy đó, thì rất nhiều cái sẹo lõm như thế. Thì thật ra đó là những cái trường hợp rất là đáng tiếc, bởi vì thực tế chúng ta có thể điều trị và xóa sạch 80, 90 thậm chí 100% cái nám chân sâu này mà hoàn toàn không để lại bất kỳ một cái dấu vết gì trên da cả, nếu chúng ta điều trị đúng ngay từ đầu. Tất cả các liệu trình cần phải có thời gian và sự hiểu biết. Đúng rồi. Chính vì vậy Trinh nghĩ là một cái kênh thông tin như thế này sẽ rất là hữu ích cho mọi người. Cần cái chủ đề gì mà mình đang quan tâm thì có thể chọn ngay cái topic đó. Và một lần livestream của Dược sĩ Tiến hình như Trinh thấy là có đến 5.000 bình luận. Thường họ đặt những câu hỏi nào liên quan đến nám Cái câu hỏi mà họ đặt nhiều nhất liên quan tới nám đó là nám của chị chữa có khỏi hay không? Nám của chị chữa xong có tái lại hay không? Tại sao chị đi điều trị nám ở nhiều nơi rồi mà vẫn không khỏi? Đấy, đó là những cái vấn đề quan tâm. Và một cái vấn đề quan tâm nữa là nếu mà chị điều trị nám thì cái chi phí nó có nhiều hay không? Thì đối với cái trường hợp nám chân sâu mà giải quyết những cái câu trả lời này á, thì Tiến trả lời ngắn gọn như thế này. Nám chân sâu chúng ta có thể điều trị được khỏi ít nhất là từ 60 tới 80%, thậm chí có thể cao hơn nếu da chúng ta khỏe. Bởi vì một khi da chúng ta khỏe, chúng ta có thể chiếu được laser ở một cái mức năng lượng cao thì nám chân sâu nó có thể hết hoàn toàn. Nhưng ngược lại, nếu chúng ta bị nám chân sâu và chúng ta đi lột tẩy và làm rất nhiều những cái phương pháp khác để làm da chúng ta mỏng yếu rồi, thì lúc này chúng ta bắt buộc phải sử dụng năng lượng laser thấp để không làm tổn thương da, thì cái hiệu quả của nó sẽ ít lại và nó thời gian kéo dài hơn. Rất là nhiều người lựa chọn cái phương thức là gì? Bôi kem trị nám, hay là lột da, hay là làm bông da, hay là lăn kim, hay là tiêm chích gì đó để điều trị nám chân sâu. Thì đây là những cái phương thức nó không phù hợp và nó không thực sự đúng để điều trị nám chân sâu. Bởi vì da nám chân sâu thì như cái tên gọi của nó, cái chân nó rất là sâu, mình lột bao nhiêu lớp da nó mới hết được cái chân đây. Trong khi chúng ta có một cái phương thức là tia laser có thể đi xuyên qua da để tác động tới tận cái chân và cái gốc của nám chân sâu để phá vỡ nó, thì tại sao chúng ta không làm? Còn lại có nhiều bạn là sử dụng cái kem trị nám. Kem trị nám thì thực sự nó chỉ có tác dụng đối với nám mảng thôi. Còn nám chân sâu chúng ta bôi kem trị nám thì nó không có hiệu quả, bởi vì nám mảng là cái tình trạng nám do tăng hoạt động của tế bào sắc tố. Cho nên là các kem trị nám nó sẽ ức chế hoạt động của tế bào sắc tố lại, để tế bào sắc tố không hoạt động mạnh nữa thì sẽ không hình thành nám mảng. Nhưng ngược lại đối với nám chân sâu, nói về bản chất khoa học của nó, đó là tăng số lượng của các tế bào sắc tố. Cho nên cái việc chúng ta ức chế hoạt động của nó hoàn toàn không có ý nghĩa gì cả, mà bắt buộc chúng ta phải sử dụng tia laser để làm giảm bớt số lượng tế bào sắc tố đi và các hạt sắc tố trên bề mặt da. Cho nên cơ bản là các kem trị nám nếu chúng ta dùng để điều trị nám chân sâu là nó không đúng về cơ chế và không đúng về cái bản chất y khoa của cái vấn đề mà chúng ta mắc phải. Cho nên cái lời khuyên của Tiến là gì? Nám chân sâu chúng ta cần nhận định đúng và điều trị đúng từ đầu. Các kem trị nám, các phương thức lột tẩy, các phương thức tổn thương, lăn kim, tiêm chích và xâm lấn vào bề mặt da là hoàn toàn không phù hợp đối với cái dạng nám này. Tiến không nói những phương thức đó là những phương thức có hại, mà Tiến nói rất rõ ràng đây là những phương thức không phù hợp để điều trị vấn đề nám chân sâu, nhưng có thể nó sẽ phù hợp để điều trị những vấn đề khác như là nám mảng hay là bất kỳ một cái vấn đề da nào khác như là sẹo lõm hay là phục hồi da vân vân. Và có rất nhiều những cái khái niệm đã được nhắc đến trong chương trình ngày hôm nay. Nếu như chúng ta cảm thấy là quá nhiều thông tin bổ ích nhưng mà chúng ta chưa kịp ghi chú lại thì mọi người yên tâm. Video clip vẫn sẽ được phát lại trên fanpage chính thức ở trên Facebook của Dược sĩ Tiến và cả YouTube Official Dược sĩ Tiến nữa. Mọi người có thể xem lại sau thời gian chúng ta làm việc căng thẳng. Buổi tối về mình nghiên cứu, mình thấy cái chỗ nào mà cần ghi chú kỹ hơn, mình có thể pause lại, dừng lại để xem thêm. Cảm ơn tất cả quý vị đã đặt rất nhiều những câu hỏi trong thời gian vừa qua dành cho Dược sĩ Tiến Beauty Show. Hy vọng đôi phút của chương trình vừa rồi cũng đã mang đến cho chúng ta một ít hành trang về nám chân sâu và tàn nhang để chúng ta tạm thời phân biệt ở mức cơ bản. Và hãy nhớ luôn luôn chống nắng, đúng không ạ? Đúng rồi. Đến đây thì Hà Trinh và Dược sĩ Tiến xin gửi lời chào tạm biệt đến quý vị và hy vọng sẽ gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Nhớ subscribe theo dõi kênh để nhận thông báo mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.